Trên đời này có một người sẵn sàng dâng hiến cả tuổi thanh xuân, cả những giấc mơ dang dở của riêng mình, chỉ để đổi lấy nụ cười của một đứa trẻ. Người đó chính là mẹ. Một người mẹ hiền lương không chỉ nuôi dưỡng một đứa con trưởng thành, mà còn gieo trồng phước báo cho cả một đời người. Nhưng phước báo ấy không đến từ những điều lớn lao, nó khởi sinh từ những việc nhỏ nhặt, tinh tế và lặng thầm. Hôm nay chúng ta sẽ cùng đi qua 5 việc làm của một người mẹ để con hưởng phước, đời đời an vui. Việc thứ nhất, tâm hiền lành, lời thiện lương. Có những điều trong cuộc sống này ta ngỡ là nhỏ bé, nhưng kỳ thực lại là cội nguồn của mọi phúc lạc. Một trong những điều ấy chính là tâm hiền lành và lời nói thiện lương của người mẹ. Một người mẹ từ lúc mang thai con, nếu giữ được tâm thiện niệm, lời từ ái, gương mặt hiền hòa, thì đã bắt đầu gieo cho con những hạt giống phước báu đầu đời. Bởi vì thân tâm người mẹ là mái nhà đầu tiên của đứa trẻ, là thế giới nhỏ mà đứa con nương tựa để lớn lên. Người xưa từng dạy: tâm sinh tướng, khẩu xuất thiện ngôn, tâm tự nhiên từ hòa. Một người mẹ nếu sống với lòng hiền hậu, không ganh ghét, không giận hờn quá lâu, không cay nghiệt bằng lời, thì dẫu nhà chưa giàu, vẫn chưa tới, con trẻ vẫn sẽ tự khắc có quý nhân trợ giúp, có con đường phước báo mở ra phía trước. Tâm hiền lành không phải là sự yếu đuối, nhu nhược. Tâm hiền lành là sức mạnh dịu dàng nhất, thầm lặng gột rửa bao nhiêu khổ đau, giận dữ, oán hận trong gia đình. Một người mẹ oán trách nhiều, than vãn nhiều, trách trời trách người, sẽ vô tình gieo vào tâm hồn non nớt của con những hạt giống bi quan, hằn học. Ngược lại, một người mẹ biết dẫu cuộc đời có bao nhiêu khó khăn, cũng vẫn giữ được lời nói thiện lành, thái độ khoan dung, thì đứa con lớn lên sẽ học được đức tính quý báu nhất, lòng tin vào sự tốt đẹp của thế giới. Có những ngày mẹ vất vả, có những lúc đời xô mẹ ngã, nhưng chỉ cần trong ánh mắt mẹ vẫn có sự dịu dàng, trong lời nói mẹ vẫn có sự bao dung, thì đời con dầu có bão giông cũng sẽ không dễ dàng ngã quỵ. Giống như cây lớn lên dưới nắng gắt, nhưng nếu rễ bám sâu vào lòng đất hiền hòa, thì cây ấy vẫn mạnh mẽ vươn cao. Ngày nay có quá nhiều người sống vội, nói vội, thương vội, giận vội. Người ta cho rằng phải sắc bén, phải mạnh mẽ, phải phản ứng ngay tức khắc để không thiệt thòi. Nhưng họ quên mất rằng mọi lời cay nghiệt buông ra đều giống như một hòn đá ném xuống hồ nước tâm hồn. Mặt hồ ấy không bao giờ phẳng lặng như xưa. Người mẹ nếu mỗi ngày chịu lắng lại, trước khi nói ra điều gì, tự hỏi: lời này có gieo buồn phiền hay an vui? Lời này có làm tâm con mềm lại hay chai đá hơn? Thì ngay trong khoảnh khắc ấy, mẹ đã đang chọn cho con mình một tương lai an lạc. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật từng dạy: một lời nói ác dù chỉ thoáng qua cũng có thể thiêu đốt rừng công đức. Một lời thiện dù nhỏ bé cũng đủ cứu vãn muôn vàn khổ đau. Việc thứ hai, mẹ biết buông xả oán giận, giữ lòng từ bi. Mỗi lần người mẹ nhận được cơn tức giận, buông được một oán thù, là một lần con trẻ được bảo vệ khỏi nghiệp báo tương lai. Những giây phút ấy, khi bà mẹ đang cắn chặt môi để kiềm chế cơn giận, đang thở dài trong lòng để tha thứ cho những điều mình không muốn tha thứ, bà đâu biết rằng trong sâu thẳm của lòng từ bi ấy chính là một lá chắn vô hình bảo vệ con cái khỏi những nghiệp quả không mong muốn. Khi mẹ biết buông bỏ những lời cay đắng, những suy nghĩ tổn thương, là khi phước báo trong nhà bắt đầu đâm chồi nảy lộc. Một lời nói đầy từ bi, một hành động buông xả giận hờn có thể kéo dài phước lộc cho cả thế hệ sau. Trong cuộc sống, chúng ta dễ dàng để cảm xúc tiêu cực chi phối, đặc biệt là những cảm xúc oán giận. Khi bị tổn thương, khi bị lừa dối, khi bị chà đạp, lòng sân hận như một ngọn lửa bùng cháy trong tâm hồn. Thế nhưng nếu không biết buông bỏ, ngọn lửa ấy sẽ ngày càng mạnh mẽ, không chỉ thiêu rụi mình mà còn lan đến những người thân yêu xung quanh. Khi người mẹ đối diện với những tình huống ấy và chọn cách lặng lẽ tha thứ, lòng từ bi của mẹ chính là chiếc chìa khóa mở ra cánh cửa bình an cho chính gia đình mình. Bởi nghiệp oán giận, nghiệp sân si nếu chất chứa sẽ tích thành tai họa, không chỉ cho bản thân
mà cho cả con cháu đời sau. Hãy nghĩ về nó như một cơn bão. Nếu chúng ta không tìm cách dập tắt, nó sẽ ngày càng mạnh và cuốn đi tất cả những gì trên đường đi của nó. Cơn bão oán giận, tức giận sẽ không chỉ hủy hoại những mối quan hệ hiện tại, mà còn gây ảnh hưởng đến vận mệnh của những người thân yêu. Đó là lý do tại sao việc giữ lòng từ bi, buông xả và tha thứ lại quan trọng đến vậy. Có một câu chuyện ngắn mà tôi muốn chia sẻ với bạn. Một câu chuyện về lòng từ bi của người mẹ, về sức mạnh của việc buông xả oán giận. Câu chuyện nhỏ nhưng đầy ý nghĩa. Có một bà mẹ, trước khi ngủ mỗi đêm, đều thầm nguyện: xin cho tôi xóa bỏ mọi giận hờn hôm nay, để ngày mai đón con bằng nụ cười mới. Dù có những ngày mẹ bị tổn thương, dù có những lúc lòng bà chất chứa biết bao nỗi bực bội, nhưng mỗi tối bà đều quỳ xuống, nhắm mắt và cầu nguyện để được giải thoát khỏi cơn giận dữ. Bà hiểu rằng nếu không buông bỏ, bà sẽ mang theo những cảm xúc tiêu cực ấy vào trong giấc ngủ, và khi thức dậy, bà sẽ không còn là người mẹ hiền lành như trước nữa. Ngày tháng trôi qua, đứa con của bà lớn lên trong tình thương, trong sự nhẹ nhàng và bình an của mẹ. Không hề có sự xung đột hay căng thẳng trong gia đình. Mỗi sáng, bà đều đón con bằng một nụ cười tươi, nhẹ nhàng và ấm áp. Đứa trẻ lớn lên trong môi trường đó đã trở thành một người lương thiện, được mọi người yêu quý và kính trọng. Mọi thứ dường như đều thuận lợi, và đứa con ấy tự như một người may mắn, gặp được những điều tốt lành trong cuộc đời. Nhưng có lẽ điều tuyệt vời nhất trong câu chuyện này không phải là đứa trẻ thành công hay hạnh phúc, mà chính là phước báu của lòng từ bi mẹ đã gieo. Bởi trong mỗi lời cầu nguyện của mẹ, trong mỗi lần mẹ biết buông bỏ, chính là một hạt giống thiện lành được gieo vào tương lai, không chỉ của mẹ mà còn của cả con cái và thế hệ sau. Đó chính là một phần của phước báu vô hình mà không phải ai cũng có thể nhìn thấy, nhưng nó hiện hữu trong mọi nụ cười, trong mỗi bước đi của cuộc sống. Vậy, khi chúng ta buông bỏ sân hận, biết tha thứ, chúng ta đang làm gì? Chúng ta không chỉ giải thoát cho chính mình khỏi những gánh nặng tinh thần, mà còn tạo ra một không gian an lành cho những người xung quanh. Trong mỗi hành động từ bi, mỗi lời nói nhẹ nhàng, chúng ta đang gieo trồng những hạt giống tốt đẹp, không chỉ cho bản thân mà cho cả thế hệ sau. Phước báu không phải là một điều gì đó mơ hồ, mà là kết quả của những việc làm thiện lành mà chúng ta thực hiện trong suốt cuộc đời này. Mẹ có thể không bao giờ thấy hết được những tác dụng của sự tha thứ, nhưng đứa con của mẹ, dù có đi đâu, cũng sẽ mang theo trong mình ánh sáng của lòng từ bi. Và khi chúng ta có thể buông xả, trái tim của chúng ta sẽ được mở ra rộng lớn, đón nhận tất cả những điều tốt đẹp mà vũ trụ ban tặng. Việc thứ ba, mẹ dạy con kính trên nhường dưới, biết ơn nguồn cội. Dạy con biết lễ phép với ông bà, cha mẹ, với bậc trưởng thượng. Đó là đặt nền móng cho nhân cách vàng. Một đứa trẻ lớn lên trong sự tôn trọng và hiếu kính sẽ không chỉ nhận được tình yêu thương vô điều kiện từ gia đình, mà còn trở thành người có phẩm hạnh, được người đời kính trọng. Cái đẹp trong đời sống không phải lúc nào cũng là những điều hào nhoáng, mà chính là những hành động nhỏ bé, những sự tôn trọng giản dị mà chúng ta thể hiện hàng ngày. Khi người mẹ dạy con cách kính trọng ông bà, cách chào hỏi với lòng thành kính, không phải chỉ là dạy cho con cách cư xử ngoài xã hội, mà là truyền lại một phần của đạo lý ngàn đời. Trong cái cúi đầu kính trọng ấy, trong mỗi lời chào từ tâm, con trẻ học được sự khiêm tốn, học được giá trị của tình thân, của sự biết ơn nguồn cội. Người biết kính trên nhường dưới, ắt được trời đất chở che, phúc báo tự nhiên mà tới, không cần phải tìm kiếm đâu xa, vì cái phúc ấy đã hiện diện ngay trong mỗi hành động chân thành của họ. Có thể bạn sẽ nghĩ rằng chỉ cần dạy con những kiến thức, những kỹ năng sống là đủ. Nhưng sự thật là những điều đó chỉ giúp con thành công trong công việc, trong xã hội. Còn nhân cách, giá trị con người thì phải được xây dựng từ những việc tưởng chừng như nhỏ nhặt. Cái cách con học nói dạ, thưa, cái cách con dâng cho ông bà bát nước trà, hay chỉ đơn giản là cúi đầu khi gặp người lớn tuổi, chính là những bài học quý giá về lòng tôn trọng, về lòng biết ơn. Chúng ta, những người mẹ, những người cha, không chỉ dạy con bằng lời nói, mà chính bằng ánh mắt, cử chỉ. Sự tôn trọng nhỏ bé
trong đời sống hàng ngày. Bởi trẻ con không chỉ nghe những gì chúng ta nói, mà còn nhìn thấy những gì chúng ta làm. Nếu chúng ta kính trọng cha mẹ của mình, kính trọng những người lớn tuổi xung quanh, thì chắc chắn con cái sẽ học theo. Và chúng sẽ hiểu được rằng một cuộc sống đầy đủ không chỉ đến từ vật chất, mà còn từ tình yêu thương và lòng kính trọng đối với người khác. Phật giáo dạy rằng phụ mẫu là Phật tại gia. Câu nói này không phải chỉ là một lời dạy để làm đẹp trong các buổi lễ, mà là một triết lý sống sâu sắc. Bởi cha mẹ chính là những người đã sinh thành, nuôi dưỡng, dạy bảo chúng ta, và những đứa con chính là kết quả của tình yêu thương mà cha mẹ dành cho nhau. Từ trong cái sự hiếu thảo ấy, từ trong những bài học đầu đời của cha mẹ, con trẻ học được rằng phúc báo không phải là một thứ gì đó xa vời, mà là những hành động yêu thương, sự tôn trọng trong mỗi khoảnh khắc của cuộc sống. Câu chuyện về một người mẹ và bài học quý giá về hiếu đạo. Có một người mẹ, mỗi sáng thức dậy, bà không chỉ chuẩn bị bữa sáng cho gia đình, mà còn dạy con cái những bài học về lễ phép và kính trọng. Bà không chỉ bảo con phải nói dạ, thưa khi giao tiếp, mà còn tự mình làm gương mẫu. Một hôm, khi cả gia đình đang dùng bữa, đứa con trai nhỏ của bà vô tình làm rơi chiếc bát, và ngay lập tức người mẹ không giận mà chỉ nhẹ nhàng nhắc nhở: con biết không, mỗi hành động của chúng ta đều có ảnh hưởng đến người khác. Con không chỉ làm gương mẫu cho bản thân, mà còn là tấm gương cho em và bạn bè. Hãy luôn tôn trọng mọi thứ xung quanh mình, con nhé. Từ những lời dạy ấy, đứa trẻ dần hình thành thói quen kính trọng không chỉ cha mẹ, mà còn với tất cả những người lớn tuổi. Dù là trong gia đình, trường học hay nơi làm việc sau này, đứa trẻ ấy luôn thể hiện sự lễ phép và khiêm nhường, được thầy cô và bạn bè yêu quý, kính trọng. Và dĩ nhiên, phúc báo đã đến với gia đình họ không phải chỉ qua những thành công trong công việc, mà qua những mối quan hệ tốt đẹp, sự yêu thương và ấm áp trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Việc thứ tư, ăn ở lương thiện, sống tử tế với người. Mẹ sống lương thiện, dạy con biết lấy chữ tín làm đầu. Mỗi một lời hứa, mỗi một hành động trong cuộc sống hàng ngày của mẹ đều là những bài học vô giá, không phải qua những lời giảng dài dòng, mà qua chính cách mẹ sống, cách mẹ ứng xử với mọi người xung quanh. Một người mẹ biết giữ lời hứa, dù là nhỏ nhất, dù là điều tưởng chừng như đơn giản, cũng là cách dạy con cái biết tôn trọng và trân trọng giá trị của sự trung thực, của việc giữ lời. Đó là nền tảng vững chắc để xây dựng một cuộc sống quang minh chính đại, nơi con cái sẽ hiểu rằng sự thật luôn chiến thắng, và cuộc sống luôn cần có một tấm lòng trong sạch. Một người mẹ không cần phải là người giàu có, không cần phải có những tài sản lớn lao để có thể dạy con sống tử tế, nhưng sự ngay thẳng, lương thiện của bà sẽ để lại dấu ấn sâu sắc trong tâm hồn đứa trẻ. Khi người mẹ sống theo nguyên tắc, không hối hận với bất kỳ quyết định nào của mình, thì đó là cách để con cái học được rằng dù hoàn cảnh có ra sao, dù cuộc đời có khó khăn thế nào, người sống lương thiện luôn được bảo vệ và che chở. Tiền tài có thể cho con hưởng nhất thời, nhưng đức hạnh người mẹ gieo cho con mới là tấm áo giáp bảo vệ con cả đời. Tiền bạc có thể mua được nhiều thứ, nhưng không thể mua được lòng tôn trọng, sự yêu mến và sự kính trọng từ người khác. Những gì mà một người mẹ dạy con, từ những điều nhỏ nhặt nhất trong đời sống hàng ngày, chính là những giá trị vô giá mà không ai có thể cướp đi. Đức hạnh sẽ là ánh sáng dẫn đường, là tấm áo giáp vững chắc bảo vệ con qua bao thăng trầm của cuộc sống. Câu chuyện minh họa, có những người mẹ nghèo không cho con nhiều của cải, nhưng lại dạy con sống tử tế. Một người mẹ trong một ngôi làng nhỏ, không có của cải, không có nhà cửa sang trọng, nhưng bà lại có một tấm lòng lương thiện vô bờ. Bà dạy con cái rằng tiền bạc chỉ là một phần nhỏ trong cuộc sống. Điều quan trọng hơn cả là đức hạnh và sự lương thiện. Một lần, khi con trai bà còn nhỏ, bà đưa con đến chợ mua thức ăn. Trên đường về, họ gặp một người ăn xin ngồi bên lề đường. Đứa trẻ nhìn thấy và hỏi mẹ: "Mẹ, tại sao bà ấy lại ngồi đây? Chẳng ai giúp bà ấy vậy?" Người mẹ không trả lời ngay, mà bảo con cùng mình đến gần bà ăn xin. Rồi mẹ bà đặt một ít tiền vào tay bà và nói: "Con phải nhớ rằng
dù có bao nhiêu tiền trong tay thì giúp đỡ người khác bằng lòng tốt vẫn luôn là việc làm quý giá nhất. Sau đó, bà kể cho con về những người nghèo khổ và cách mình có thể giúp đỡ họ bằng những việc làm tử tế, dù có là những điều nhỏ bé. Đứa con nghe theo lời mẹ, lớn lên trở thành một người biết tôn trọng tất cả mọi người, dù là những người nghèo khó nhất. Anh trở thành một người công nhân chăm chỉ, luôn sống ngay thẳng, giữ chữ tín và tôn trọng các mối quan hệ xung quanh. Dù không sở hữu khối tài sản lớn lắm, nhưng anh được mọi người yêu mến và kính trọng, có một gia đình hạnh phúc và cuộc sống ấm no. Đó chính là kết quả của những gì người mẹ đã gieo trồng từ thuở còn bé. Phúc báu từ đức hạnh. Dù chúng ta không thể đoán trước được hết mọi thử thách trong cuộc đời, nhưng khi chúng ta sống lương thiện, sống với lòng chân thành, thì phúc báu sẽ tự nhiên đến. Đức hạnh mà người mẹ gieo vào lòng con cái sẽ là nền tảng vững chắc giúp họ đứng vững trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Con cái sẽ luôn biết rằng cuộc sống không chỉ cần có tiền tài, mà còn cần có lòng nhân ái, sự trung thực và sự tôn trọng lẫn nhau. Một đời sống như vậy sẽ không bao giờ thiếu thốn, bởi phúc báu của lòng tử tế sẽ luôn đong đầy. Và nếu bạn hỏi sự lương thiện có thể thay đổi cuộc đời con cái như thế nào, câu trả lời là đức hạnh sẽ dẫn dắt con cái tới một cuộc sống đáng trân trọng, một cuộc sống được yêu mến và kính trọng. Đó mới chính là tài sản vô giá mà người mẹ có thể trao tặng cho con. Việc thứ 5, người mẹ tu tập nội tâm, lấy gương sáng dạy con. Mỗi ngày mẹ ngồi thiền 10 phút, mỗi tối mẹ đọc một bài kinh ngắn, mỗi sáng mẹ niệm một câu từ bi. Những hành động tưởng chừng như nhỏ nhặt ấy lại là những hạt giống tâm linh mà mẹ gieo vào lòng con cái. Không phải lời nói, không phải những bài học hàn lâm, mà chính qua những thói quen tu tập hàng ngày, mẹ đang xây dựng cho con một nền tảng vững chắc về tâm hồn, về sự an định nội tâm. Con trẻ lớn lên trong môi trường ấy, tự nhiên tâm hồn cũng thanh tịnh, hướng thiện. Vì mỗi ngày con sẽ học được từ những việc làm nhỏ của mẹ rằng sự bình an đến từ sự tĩnh lặng trong tâm hồn, từ việc làm chủ cảm xúc và từ những lời nói chân thành. Chúng ta thường nghĩ rằng dạy con là một công việc nặng nhọc, đòi hỏi sự kiên nhẫn và kỹ năng. Nhưng thật ra, dạy con không phải chỉ bằng lời nói, mà là thân giáo. Chính là cách mà người mẹ thể hiện sự tự tu tập, tự làm gương mẫu cho con. Mỗi khi mẹ ngồi thiền là mẹ dạy con về sự tĩnh lặng. Mỗi khi mẹ đọc một bài kinh là mẹ dạy con về sự thấu hiểu. Mỗi khi mẹ niệm một câu từ bi là mẹ dạy con về lòng nhân ái. Mỗi cử chỉ, mỗi động tác của mẹ đều là bài học vô hình mà con sẽ tiếp thu từ bé. Không cần phải dạy bảo một cách rành mạch, mà chính qua hành động, qua lối sống của mẹ, con sẽ tự hiểu được giá trị của tâm an, của sự kiên nhẫn và lòng từ bi. Một người mẹ có tâm an định, ánh mắt dịu dàng, lời nói khoan thai sẽ giúp con vững tâm bước qua giông tố cuộc đời. Trong một thế giới đầy biến động và khó khăn, nếu trẻ không học được cách đối diện với cảm xúc, không học được cách làm chủ bản thân, thì con sẽ dễ dàng bị cuốn theo những cơn sóng tâm lý, những vết thương lòng không thể lành. Nhưng một người mẹ có thể mang đến cho con một bến đỗ vững vàng, một chỗ dựa tinh thần từ chính sự tu tập và an định nội tâm của mình. Khi mẹ bình thản, khi mẹ giữ được sự tỉnh táo giữa mọi khó khăn, chính là lúc con sẽ học được cách đối diện với cuộc sống bằng một trái tim bình an, bằng một tinh thần vững vàng. Chia sẻ sâu sắc về cách dạy con qua tu tập nội tâm. Dạy con là một hành trình dài, không chỉ bằng lời dạy mà bằng chính sự sống của mình. Người mẹ phải là hình mẫu cho con về cách sống, về cách đối diện với những thử thách. Nếu mỗi ngày mẹ tự kiềm chế cảm xúc, nếu mẹ luôn giữ được sự bình thản và tĩnh lặng trong tâm hồn, thì con sẽ học được từ mẹ rằng cuộc sống có thể mang đến cho chúng ta rất nhiều sóng gió, nhưng chỉ cần chúng ta giữ vững tâm hồn, chúng ta sẽ không bị khuất phục. Khi người mẹ sống có đạo đức, có sự tu tập tâm linh, con sẽ tự học được cách sống lương thiện, cách đối diện với cuộc sống bằng lòng kiên nhẫn và sự từ bi. Lời kết nối từ triết lý Phật giáo. Đức Phật dạy, người nào tự thanh tịnh, người đó giúp đời thanh tịnh. Một người mẹ tự tu sửa bản thân chính là âm thầm dẫn con
đi trên con đường sáng. Chúng ta không thể mong đợi thế giới này trở nên tốt đẹp hơn nếu mỗi người trong chúng ta không bắt đầu từ chính bản thân. Mẹ chính là người có thể giúp con tìm thấy con đường dẫn đến sự an lạc từ chính sự tu tập của bản thân. Sự tu tâm, rèn luyện nội tâm không chỉ giúp mẹ tìm thấy sự bình an trong cuộc sống, mà còn giúp con cái nhận ra rằng sức mạnh lớn nhất không phải ở những gì chúng ta có, mà là ở khả năng làm chủ chính mình, ở việc xây dựng một tâm hồn thanh tịnh và rộng mở. Vì vậy, tu tập nội tâm không phải là một việc làm xa vời, mà chính là một phần của cuộc sống hàng ngày. Nó là những phút giây yên tĩnh mà mẹ dành cho bản thân, là những lời niệm từ bi mỗi sáng, là những lời kinh ngắn trước khi đi ngủ. Chính qua những hành động này, mẹ đang gieo mầm hạnh phúc và bình an vào trong trái tim của con, đang giúp con học được cách sống tử tế và vững vàng trong mọi thử thách của cuộc đời. Thế giới có thể thiếu vàng bạc, thiếu quyền lực, thiếu danh vọng, nhưng thế giới không thể thiếu những người mẹ có tâm hiền lương, lòng từ bi rộng lớn. Những người mẹ ấy chính là những người thầm lặng mang đến ánh sáng, sự bình an cho cả một thế hệ. Mỗi bước đi của mẹ là dấu chân dẫn dắt con cái vào một tương lai tươi sáng. Dù trong tay không có nhiều vật chất, nhưng trái tim lại đầy đủ yêu thương và trí tuệ. Không có sức mạnh nào có thể sánh bằng tình yêu của mẹ. Không có quyền lực nào có thể so sánh với sự kiên trì và lòng từ bi của một người mẹ đúng nghĩa. Nếu hôm nay bạn đang làm mẹ, hãy nhớ rằng mỗi nụ cười hiền của bạn, mỗi lòng khoan dung của bạn đều là những hạt giống phước báu kỳ diệu âm thầm trổ hoa trong đời con. Những giây phút mẹ kiên nhẫn, mẹ bao dung, mẹ dạy dỗ bằng tình yêu chính là những khoảnh khắc không thể nào đo đếm được bằng tiền bạc. Và chính những hạt giống đó sẽ đâm chồi nảy lộc không chỉ cho con mà còn cho cả những thế hệ sau này. Vì vậy, đừng bao giờ coi nhẹ những việc làm nhỏ nhặt, những hành động tưởng chừng như vô hình của bạn. Chúng chính là mạch nguồn nuôi dưỡng cho một tương lai tốt đẹp. Chúng ta không thể chọn nơi mình sinh ra, nhưng chúng ta có thể chọn cách mình sống để gieo đời sau một mùa xuân phúc lạc. Chúng ta có thể chọn cách mình dạy dỗ con cái, cách mình truyền thụ những giá trị sống đích thực. Mỗi ngày, bạn có thể gieo vào trái tim có một hạt giống của tình yêu thương, của sự hiểu biết và lòng từ bi. Và chính những hạt giống đó, dù là nhỏ bé, sẽ góp phần xây dựng một xã hội đầy lòng nhân ái, nơi mọi người yêu thương và đùm bọc lẫn nhau. Bắt đầu từ hôm nay, bắt đầu từ chính bạn. Hãy nhớ rằng không có gì quan trọng hơn việc gieo trồng những giá trị tốt đẹp trong lòng con cái, vì đó chính là phước báu lớn lao mà chúng ta có thể trao tặng cho thế hệ tương lai. Hãy để hành động của bạn hôm nay là gương sáng cho con cái, để chúng có thể tự tin bước vào đời với một trái tim nhân hậu và một tâm hồn thanh tịnh. Hãy làm mẹ theo cách mà Đức Phật đã dạy, với lòng từ bi, với sự kiên nhẫn và với trái tim đầy yêu thương.